Mở hộp bánh snack con trai đưa, người mẹ sang chấn khi thấy thứ bên trong. Mới đây, một người mẹ đã gặp ngay cú sốc tuổi già, trong khi đó, dân tình lại được một fan giật mình online với màn báo làng báo sống của đứa con. Theo đó, cậu con trai trên tay cầm hộp bánh snack khoai tây, rồi sau đó đưa cho mẹ rồi giả vờ nhờ mẹ mở hộ con hộp bánh này. Người mẹ thì vô tư hồn nhiên cầm lấy hộp snack rồi mở ra một cách bình thường. Vừa mới giật chiếc nắp ra, bà mẹ liền sang chấn tâm lý khi phía trong một con rắn cực to đã lao ra khiến mẹ hét cả hồn. Cảm ơn bạn đã quan tâm video của chúng tôi. Đừng quên like, đăng ký và theo dõi kênh Fit để cập nhật tin tức mỗi ngày nhé.